Một chiếc xe đạp gấp đến từ Nhật Bản với mã sản phẩm là Hachiko HA01. Hachiko là một tên thương hiệu lấy từ cảm hứng từ một chú chó với sự trung thành tuyệt đối với chủ và đã được đặt tên cho một hãng xe đạp. Các bạn cùng mình tìm hiểu chiếc xe đạp này trong video này nhé. Đầu tiên thì khung xe được trang bị đó chính là một hợp kim nhôm các bạn nhé. Hợp kim nhôm và xe chỉ có một gióng như thế này thôi. Thì mình rất là thích những cái chiếc xe mà nó có một gióng xuôi từ trên xuống dưới như thế này. Đấy, nó tạo ra để cho chúng ta một cái đường thẳng giúp cho chiếc xe nó rất là hiện đại, nó khỏe và nó rất là đẹp các bạn nhé. Bên cạnh đó thì chúng ta có cọc kim nhôm này. Đấy. Như các bạn có thể thấy thì chỉ với khoảng tầm 20 đến 30 giây thôi là tôi đã có thể gấp gọn lại chiếc xe như thế này rồi. Và khi chúng ta lên tàu điện này, chúng ta đi xe buýt thì chúng ta cầm theo cái kiểu dáng như mình nhé, cầm như thế này thì chúng ta bước lên, đấy, di chuyển rất dễ dàng mà, đúng không? Một chiếc xe đạp gấp vô cùng tiện lợi đến từ Nhật. Đó. Xuống phía bên dưới một chút thì chúng ta sẽ có một cái bộ cấu hình đến từ nhà Shimano. Xe Nhật mà bao giờ cũng phải được trang bị là đồ của Shimano rồi, với 7 tầng lít phía sau. Nó sẽ hỗ trợ cho các bạn trong những cái cung đường khác nhau. Ví dụ chúng ta có thể leo dốc cũng ok trên cái chiếc xe đạp gấp này nhá, bởi vì nó được trang bị đến 7 tốc độ các bạn. Phía đằng trước thì chúng ta được trang bị là một tầng đĩa với là của nhà Browell, đủ đĩa bằng nhôm nhé các bạn nhé. Bên cạnh đó thì đây cũng là một trong những cái trang bị mà tôi đánh giá là rất hay. Đấy, một cái bàn đạp gấp, Đấy. Gập lại như thế này thì nó rất là gọn khi chúng ta gấp xe nhé. Với mức giá hơn 6 triệu đồng thì các bạn thấy sao về chiếc xe đạp này? Nếu như các bạn muốn sở hữu chiếc xe đạp này thì đừng ngần ngại và liên hệ ngay với chúng tôi nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau nhé. Bye bye.